Hà Nội những ngày chuyển mùa này đẹp một cách kỳ lạ, có cảm giác như có thể ngửi được mùi lá cây. Hà Nội se lạnh để đường phố thêm rực rỡ những chiếc áo len đủ màu, để tôi chăm chỉ vác cây guitar thong thả dạo Hồ Tây, tìm một chỗ ngồi lộng gió và hát. Tôi thích hát về Hà Nội, hát về những ngày đẹp trời nhất mà tôi đang sống, hát về tình yêu lớn tôi dành cho bạn bè và những người quanh tôi. Ca hát là cách để tôi giải tỏa mọi nỗi buồn và chia sẻ niềm vui. Tôi yêu tuổi 16 của mình, thích cầm đàn hát nghêu ngao ở bất kỳ con đường, góc phố, bờ hồ nào của thành phố tôi đang sống. Đến với sân khấu Hot Vitin toàn quốc, tôi muốn mang đến một chút nồng nàn Hà Nội. Nếu yêu Hà Nội và muốn cảm nhận cuộc sống nồng nàn cùng tôi, bạn hãy nghe tôi hát.